And we are live. We are live. Xin Hello chào. everyone. Xin chào mọi người. This is our Sydney Sisters talk show today. Sorry we come on a little bit late. We had technical problems, but we made it here. Thank you for joining. I'm có coi catch us live or catch us on a replay. Please say hello. We would love to connect with you all. Hôm nay là thứ Tư ở đây ở Sydney, Úc, 8 giờ 22, so we're a bit late, so we're sorry about that, but today's is a very interesting topic that we have for you all, which is why having a business mindset is so important. Mà trước tiên hết thì ai mà có coi lần đầu tiên ở trên trang của chị em chúng mình, this is the Sydney Sisters Talk Show, and I know today we only have 3 of our sisters here. We usually have much more, but you know, one's on holidays, one's having a baby, so you know, we just we are moms, so you can see how busy we are, but we're always here to actually share our journey as a mom as well, you know, as a mom, as a busy mom, as a working mom, and as an entrepreneur mom as well. And we're sharing everything about business life for you guys as well, in hope that you know, một chút chia sẻ của chị em chúng mình sẽ help someone or some other sisters out there or another mom out there that can change their, you know, perspective in life, change their mindset, and really you know, just learn from each other. You know, the more you share, the more you've been grateful for every single sharing, you know, the more you're gonna learn as well as a person. So just để we quickly introduce for people who's new on our page, so we'll quickly giới thiệu, just go around the circle quickly, so you guys get to know us. So first maybe I'll pass it on to chị Dân. Chị chia sẻ chút xíu về bản thân chúng mình, a little bit Hello, introduce hello yourself. sister, xin chào chị em của mình nha. Thì hôm nay á, thì tụi mình còn có 3 người thôi. Thì như Kim á nói với mọi người á là mình là phụ nữ, rồi mình là những người bà mẹ thì sẽ có những cái nhiều cái sự công việc và những cái gọi là đột ngột xảy ra, hoặc là những cái mà mình có thể bị vắng mặt, bị có thể là ngừng nghỉ, và đó một cái là cái thuận lợi của cái kinh doanh online của tụi mình, bởi vì lúc nào mình làm, tức là làm việc bất cứ nơi đâu, bất kỳ khi nào, và khi nào mình cảm thấy mà mình không làm, mình có thể tạm nghỉ, mà mình vẫn có được cái thu nhập của mình vẫn có được mình vẫn còn trong cái cộng đồng kinh doanh con của mình, và mình business của mình thì vẫn run, tức Still là running. vẫn Yes. chạy 24/24, tức là một cái gọi là một cái hệ thống tự động kinh doanh vẫn chạy 24/24 luôn. Thì đó là cái điều mà cực kỳ thuận lợi, và chị em tụi mình đã thích, rất là thích và rất là hào hứng về những cái điều đó để chia sẻ với mọi người. Và như thường lệ thì cứ 2 tuần chị em tụi mình sẽ lên, và Kim cũng mới thì sorry với mọi người là tụi mình hơi bị trễ hôm nay. Thì cũng vì những cái trục trặc mọi người biết không, tức là thí dụ như là đi về bị xe cộ, bị tắc nghẽn, hoặc là bị những cái trục trặc về thời gian, không, nó sẽ không kịp. Nhưng mà chị em tụi mình cũng cố gắng là lên đây cùng để gặp nhau, và để cùng chia sẻ, để gặp gỡ với mọi người, và để chia sẻ, cũng như cái lời hứa, như một cái lời hứa của chị em tụi mình là sẽ có những cái chia sẻ hữu ích, và sẽ có những cái điều mà mình muốn truyền đạt cho tất cả các chị em của mình. Tức là mong rằng sẽ có một ai đó ở ngoài bên đó, ở ngoài đó sẽ nghe được, vô tình nghe được những cái chia sẻ, vô tình nghe được và hiểu được về cái kinh doanh online, và để thay đổi cái bản thân và thay đổi cái hoàn cảnh gia đình, cũng như là hướng cái gia đình mình theo một cái chiều hướng tốt đẹp hơn, mỗi ngày một tốt đẹp hơn. Thì Vân là Vân Kiều nè, mình ở Sydney, thì mình cũng là chị em mình ở Sydney hết. Mình là kế toán hành chánh văn phòng, thì hiện tại chỉ làm part time thôi, và mình cũng là chủ của một cái doanh nghiệp online, là một business online, một cái hình thức kinh doanh online mà mỗi khi mình
nói nhắc tới thì mình muốn nói với mọi người là nó đã thay đổi cái bản thân của Vân và thay đổi cái hoàn cảnh gia đình của mình rất là nhiều. Và à, một người nữa là mới hơn, tức là gọi là mới hơn trong trong chị em của mình á, thì là Jenny, và mời Jenny chia sẻ một chút về bản thân của mình nha. Thank you chị Giang, thank you sister. Láng lẽ là cái show này mình được 6 người mà mấy người kia, mấy chị em kia thì bận, người thì có con nhỏ, một người thì đi hoa đại rồi, thì bữa nay chỉ là còn ba chị em mình thôi. Mình cũng muốn giới thiệu mình một chút. Mình cũng tên Jenny, mình cũng ở Sydney giống ba chị em này. Mình cũng có hai đứa nhỏ, song song cũng là một người support worker full time, xong rồi cũng là một cái business owner online. Mình cũng làm được cũng năm mấy rồi. And then I pass it on to Sis Kim. Thank you, Sis Jenny and Ji Young. So I'm just Kim. I'm actually working full time as a recruitment consultant in my corporate space. I think for over 13 years now. I'm just lost count. But side to side, I'm running this amazing digital business for over 6 as a mentor and as a coach. And I've been working alongside the Young and Sis Jenny and our amazing community, and that's the reason why we always, as promised, come up on here every single 2 weeks to really share our journey, so that it can help you guys learn more about our online business, learn more about us, and just hopefully you learn something in general that can help you in your daily life as well. As a mum, and as life keeps moving on as well. So hopefully it adds some value to you guys, whoever is watching or catching the replay later. But we go straight into it, and this is an amazing topic that we all business owner really need to adapt and get used to. And I feel like cái business này á, nó đã mở tầm mắt Kim ra personally in terms of moving into a business mindset. Lúc trước đó Kim không có cái một cái tư duy mà đi làm chủ doanh nghiệp đâu. Kim là còn làm ở trong cái corporate space, cho nên most of my adult life I work in corporate, cho nên là làm work for someone else. I never get to be my own boss. But since being in this business, I had to learn all of that, and that was a learning curve for me as well in the beginning of my journey. But once you really understand, and I'm just so grateful that our training, our community support has really made me change my mindset so much, in a way that it's really made me build so much confidence that just an ordinary mom like me, anything is possible. The sky's the limit for us in this amazing business, because it's just not in an online business, but I think having a business mindset is really going to help you accelerate your growth and really challenge yourself to actually dream bigger, because you and your family deserve more, and your kids are everything to you, right? And you really want to give them the best life, and to be able to do that, you have to have the means, and you have to have the the financial security, right? In order to kind of achieve more dreams and goals for yourself. But if you don't have a business mindset, and you don't have that kind of few key points and characters in that business mindset, it's going to be very hard to kind of be successful, right? Be successful, because mindset is everything. And I feel like if you have the right support, you have the right people surrounding you, and people who have been in that situation and can overcome those kind of obstacle in moving to a business mindset, I think that will help you on your journey a lot as well, because it can build your belief, and it can build your it can strengthen your your kind of your habits in moving into that
you know, that era of, you know, being more consistent and being more, you know, being more coachable in this, in anything you do, right? You learn, the more knowledge you gain, the more, you know, mindset learning that you have, the more confident that you will actually take action more each day. Okay, but I would love to actually hear a little bit about Sis Jenny's perspective, because I know Sis Jenny, you know, she has kind of started the business 1.5 years, probably 2. Sis, I can't remember. Yes. But you know, you probably seen everyone's transformation as they came into the business as well, including yourself, how you actually come in and see, you know, see other business owner as well moving into that business mindset, and how your experience is through your journey as well. Can you share a little bit about that too? Yeah, thank you, Sis Kim. Yeah, before I joined this online business, I was working 2 jobs actually. One is at the law firm and one in a restaurant. And in the restaurant, it's like from 10 to 9, about 12 hours a day. Mm-hmm. And then like, if you work in a restaurant, like you go work for people, you will be under people. You have to, like, you are not the boss. Whatever you have to do, you need to ask them. They give you the task to do instead of you giving them your task. Yeah, nghĩa là giống là thuộc lệ người ta, mình không có nắm được quyền, lúc nào mình cũng phải nghe lời. Chưa làm cái này làm cái gì, tại vì người ta trả lương cho mình thì mình phải nghe lời ta về cái gì, về cái phần lương rồi. Tại vì mình nhận lương của người ta trả lương của mình cho mình thì mình phải làm cái công việc người ta muốn mình làm. Yeah, and then after I think a years ago, and then I have missed Sis Kim with this business, and then yeah, and then I start join, and then like tới mình vô cái business này đó, mình cảm thấy cái mindset của mình will change a lot. Tại sao? Tại vì mình cảm thấy là mình là một người lại không có thuộc về người ta nữa. Mình có thể mình nắm quyền, mình có thể nắm cái thời gian của mình muốn làm lúc nào cũng được, không có cần mà 9 giờ mình phải đi tới đó, mình clock in, 5 giờ mình clock out. No, this one flexible, anytime you can work, anytime, anywhere, at home or you know on the vacation, holiday, chỗ nào mình cũng làm, không có thuộc về ai hết. Xong đó cái community này, I have seen this community change a lot of people, their mindset. Nhiều người chưa tới, mới vô cái business này không có bao lâu, they already build up very high level. Yeah, so tại sao mình cảm thấy là I change a lot of this business, like I have more time for my family. Usually I work in a weekend, now I don't. I have more time for the kid and family and like party. Yeah, like ở đó thì không có, I miss out a lot. Yeah, so yeah, I think that's it. Yep. Thank you for sharing this. Well, I feel like okay. You know, yeah, I've seen a big difference in you in terms of you know, you really appreciate your time more now. You know, after being in the business, you feel like, you know, your time is very precious and very important, and that's why I see that shift in you, that you rather actually spend more time with your family than actually go out there and work, right? And when we work in for someone else, like you said, you've got 2 jobs and you're working constantly, like so many hours, and you're trading your time for hours for that, you know, that salary or that pay slip, right? But you know, if you be able to actually be your own boss and work in your, you know, put that investment of your time
in working for yourself and building your dreams, it's far more worth it, because once you see the results and the success that comes through the hard work that you put in to actually build your dreams, it's actually more worth it, and you realize how much you are worth than comparing it with a pay slip or comparing it with a salary, right? And that's how I felt when I came into the business, because I get to have both worlds. I get to actually experience both worlds. One is being an employee, and one is working for myself. And from being an employee to actually working for myself and growing into that mindset, it has to have a big change. And then you have to, for yourself, you have to change within yourself first in order to change your mindset, to change your life. Because if you don't really change yourself and be willing to learn and be coachable and see other people's how they do it and how they become successful, we will stay stuck in that employee mindset. And that's where we're constantly, trading our time for money. We are working, like, for example, myself, I'll work 9 to 5, which is nearly all day, all week is actually in an office. And whereas when I actually be my own boss, and if I work on this business, it's totally different. Like, we're leveraging automation, we're leveraging technology. And mới nãy chị Dân có chia sẻ một chút xíu là, we leveraging, even though, we have moms that's busy, might be, but we still got our business running in the background for us. So we have to think of ways to work smarter. And, having that business mindset will actually, you have to educate yourself on it as well, because it's not like, you get told what to do. Like in an employee world, yes, you got tasks that you have to achieve, but then you clock in at 9 and you leave at 5, or you have a certain time you come there and then a certain time you leave. But whereas you being your own boss, you have to be proactive, you have to be consistent, you actually have to put determination. You don't have to work like 10 hours, but the 2 hours that you work, you have to put 110% in the 2 hours that you work. So that's very important to have that mindset, because no one's going to tell you what to do in being your own boss. And nó cũng giống như là Kim cũng có thấy là giống như family members của Kim cũng giống như let's say làm ở trong nail shop đi, hay là có chủ nhà hàng, hay là anything like that, a restaurant, right? Thì I think chị Vi she will be so good at chia sẻ một cái topic này. Nhưng mà you can see that cái đó là phải có tư duy của người chủ doanh nghiệp, because you have to quản lý everything. You have to quản lý từ cái shop, từ mở shop, từ đóng shop, từ có staff để máy, rồi phải lo products and everything that is in the shop, right? Thì we have to make it work. Chủ doanh nghiệp, like we have to make that as a priority and make it work, right? So being an online business owner, the benefit of that is because it's online, and because it's actually you can connect with so many customers all around the world, right? And you can take it anywhere in the world as well without having to worry. And because it's automated and it's running 24/7, you're working smarter, not harder, right? But it does take a mindset shift, because there is a lot of people that don't understand about online business yet. But then you have to have that business mindset that, okay, I don't know much about technology, but I'm willing to learn. So you have to have that mindset, right? Yeah. But maybe chị Dân, can you chia sẻ a little bit on your perspective, chị Dân?
Thì như các bạn thấy á, thì khi mà nói về cái tư duy kinh doanh á, thì vâng, đối với thật sự á, mà nói á, là đối với những cái người đi làm như tụi mình á, những cái người mà mình lớn lên đi học ra rồi đi làm á, thì cái đó là nó lạ lẫm vô cùng. Nói tới thì nó rất là lạ lẫm vô cùng. Thì cũng sẽ có một số người, người ta có cái suy nghĩ đó, có cái suy nghĩ về cái tư duy kinh doanh đó, thì họ mới là quyết định là sẽ kinh doanh một cái ngành nghề nào đó để cho cuộc sống, có phải là cuộc sống nó thay đổi, họ muốn làm chủ, họ không muốn làm công nữa. Bởi vì làm công là mình làm cho người khác, mình không làm cho chính mình làm chủ thì mình làm cho chính mình. Nhưng mà khi mà mình làm chủ rồi á, thì nó sẽ có như Kim mới nói là mình phải quyết định mọi thứ, tức là mình phải take care hết, lo liệu hết, quản lý lo liệu, và phải nghĩ đến là làm sao để quảng bá nữa, cái việc đó nữa. Bất kỳ cái shop nào, bạn có shop nail, bạn có nhà hàng, hay bạn có bất kỳ một cái gì đó, cái đó là về kinh doanh truyền thống. Mình đang nói về kinh doanh truyền thống, thì khi mà mình làm kinh doanh thì dĩ nhiên là cái người chủ đó họ phải có một cái tư duy kinh doanh, một cái tư duy về kinh doanh. Đó không phải là một cái tư duy của một người làm công nữa, bởi vì lúc đó thì họ sẽ phải quản lý, họ sẽ phải phát triển, phải làm phát triển cái doanh nghiệp lên, và phải phải gọi là phải khắc phục những cái rủi ro, tức là phải vượt qua những cái rủi ro, rồi phải giải quyết những cái vấn đề, nó sẽ có rất là nhiều vấn đề xảy ra. Thì cái tư duy kinh doanh ở trong cái kinh doanh truyền thống nó cũng sẽ tương tự với cái tư duy kinh doanh ở trong cái kinh doanh online của tụi mình. Nhưng mà nó khác nhau như thế nào? Tại vì kinh doanh online thì là sẽ thời gian sẽ nó là uyển chuyển hơn, các bạn sẽ không phải bó buộc. Nói về cái tư duy kinh doanh thì cả hai, khi mình làm truyền thống hay mình làm kinh doanh online, mình phải đều có cái tư duy kinh doanh hết. Nhưng mà bởi vì cái điểm thuận lợi là cái kinh doanh online nó không có phải bó buộc bạn ở một nơi, bạn làm bất cứ nơi đâu, bất cứ khi nào bạn muốn, bạn không cần phải bó ở một ngày phải ngồi ở cái shop nè, mở shop từ sáng rồi cũng phải ở tới shop tới chiều nè. Nhưng mà mình thì lại là cái thời gian nó muốn làm, thời gian của mình là tự mình sắp xếp, tự mình làm chủ, tức là mình chủ động được tất cả mọi thứ, những cái gì mình muốn. Cái này là mình gọi là mình chủ động được tất cả những gì mình muốn. Mình muốn là hôm nay sáng từ 7 tới 9 giờ mình cần cái thời gian đó để mình làm cái công việc kinh doanh online của mình, thì mình sẽ làm vào thời gian đó. Và ngày hôm sau á thì mình bận, ok, nguyên nửa ngày mình bận thì mình làm buổi chiều, hoặc là khi tối về mình làm, hoặc là những ngày mà mình đi làm thì mình có thể là làm những cái giờ khác nhau, không cần phải là theo cái parem là từ một ngày 8 tiếng, từ 9 giờ tới 5 giờ, không cần phải như vậy nữa. Cũng mở shop, ví dụ mở shop cũng không cần phải mở từ sáng và tới chiều để đóng cửa đi về, mà mình có thể là tự sắp xếp, tự mình cho ra một cái thời khóa biểu, của riêng bản thân của mình để mình làm cái điều đó. Thì cái tư duy kinh doanh mà muốn nói ở đây á, là mình sẽ chủ động được tất cả những cái việc mà mình muốn làm, và mình sẽ học được những cái ở đây gọi là vượt qua được những cái thử thách mà mình phải đối mặt ở trong cái công việc kinh doanh. Đối với công việc kinh doanh thì những cái thử thách nó sẽ đến với bạn rất là nhiều, bởi vì không phải chúng ta sẽ đi trên một con đường bằng phẳng, một cái con đường mà mình nghĩ là lúc nào nó cũng sẽ bằng, nó không phải như vậy. Tại vì khi làm kinh doanh nó không có nghĩa là bạn ngồi trước cái computer, bạn làm giống như là thì Vân làm kế toán thì mình ngồi trước cái computer để mình đánh rồi mình giải quyết những cái công việc của mình. Nó không phải như vậy nữa, mà nó sẽ có nhiều vấn đề xảy ra. Lúc mới đầu bạn làm, bạn sẽ chưa thuần thục, bạn chưa biết thì bạn sẽ phải học, và nó sẽ có những cái trục trặc
trục trặc mà những cái vấn đề nó diễn ra và những cái thử thách nó sẽ đến với bạn để cho bạn phải vượt qua những cái điều đó. Và cái tư duy của bạn, cái mindset của bạn thì lúc đó bạn sẽ học mỗi một ngày một ít, bạn sẽ cần phải rèn luyện nó nhiều hơn để mà bạn có thể vượt qua được những cái thử thách đó. Và khi bạn vượt qua những thử thách đó thì cái thành công nó sẽ chạm đến bạn. Cái thành công nó sẽ chạm đến bạn ngay trong lúc đó. Và cái thành công dù nhỏ hay lớn thì cái thành công nó vẫn là thành công của bạn. Và khi mà bạn đạt được thành công thì bạn có cái thành tựu thì dĩ nhiên là bạn sẽ hứng khởi hơn. Và như Kim nói là mình sẽ gọi là mình sẽ ăn mừng celebrate, mình sẽ ăn mừng cho cái thành tích đó của mình. Và cái cảm giác đó thì thực sự là không biết diễn tả như thế nào luôn. Thì rõ ràng là phải có cái tư duy kinh doanh bạn mới có cái cảm giác đó. Thì bạn thấy mình tự hào về mình vô cùng. Bạn cảm thấy là tại sao mình có thể làm được cái công việc đó, tại sao vậy. Mà đặc biệt ở đây là đối với kinh doanh online này thì khi mà chị em tụi mình đến với kinh doanh online là chị em tụi mình không hề biết bất kỳ một cái vấn đề gì hết. Mình chỉ là một người làm công ăn lương và mình chưa có một cái tư duy kinh doanh, một cái tư duy làm chủ hay là không có một cái suy nghĩ đó. Chưa bao giờ mình suy nghĩ là mình sẽ là một bà chủ. Mình chưa bao giờ nghĩ cái điều đó luôn á. Nhưng khi mà làm cái kinh doanh online này thì đã từng bước nó đã dạy cho tụi mình biết là thế nào là chủ động, thế nào là làm chủ, và mình sẽ rèn luyện cái tư duy của mình như thế nào. Như Vân vẫn từng nói và Kim cũng từng nói, giống như là tất cả mọi người khi chia sẻ về cái tư duy á, thì cái tư duy nó không có sẵn. Cái tư duy của bạn nó không có sẵn, mà đặc biệt là cái tư duy trong kinh doanh sẽ không bao giờ bạn sẽ có sẵn cái tư duy đó cả, mà cái tư duy đó sẽ được rèn luyện mỗi ngày. Và đến ngày hôm nay thì tụi mình ở đây để khẳng định là tụi mình đã có được cái tư duy kinh doanh đó. Nhưng mà cái tư duy kinh doanh tới một cái level nào, tức là sẽ như thế nào thì sẽ tùy vào mỗi người, bởi vì tùy vào thời gian nè, tùy vào là mình rèn luyện như thế nào. Mỗi ngày bạn đều phải cần rèn luyện và học hỏi rất là nhiều, phải học hỏi rất là nhiều từ những người đi trước, phải học hỏi rất là nhiều từ cái hệ thống đã chỉ dạy cho mình. Và cái điều đó nó sẽ cho bạn một cái kết quả là bạn có được một cái tư duy vững mạnh, một cái tư duy cho cá nhân vững mạnh, là một cái tư duy kinh doanh vững mạnh, để bạn có thể phát triển cái bản thân của mình, và bạn có thể đưa cái doanh nghiệp của mình, cái business của mình mỗi một ngày nó sẽ lớn mạnh hơn. Và ngoài những chuyện đó bạn cũng có thể là khắc phục những cái khó khăn, và bạn khi bạn gặp rủi ro bạn sẽ không bỡ ngỡ. Tức là khi bạn gặp rủi ro bạn cũng có thể làm chủ được cái bản thân của mình. Bạn có thể như thế nào, bạn không có bị sốc, bạn không có bị sụp xuống, bạn vẫn phải giữ bình tĩnh để bạn giải quyết cái vấn đề đó, để mà mình giữ được cái gọi là cái doanh nghiệp của mình phải vững. Cái doanh nghiệp của mình phải vững thì cái tư duy kinh doanh nó luôn luôn quan trọng. Khi mà mình đã làm kinh doanh rồi thì nó là một cái điều mà không thể thiếu được đối với tất cả chúng ta. Và nó còn đi hơn thế nữa, thì nó còn giúp cho bạn có thể mở rộng hơn, có thể là mình liên kết được nhiều hơn, và mình có thể giúp đỡ được nhiều người hơn. Thì cái điều đó là cái điều tuyệt vời nhất mà bạn và các chị em đã rèn luyện được cái tư duy kinh doanh của mình khi mà làm kinh doanh online này. Thank you Kim, thank you Nhi. Thank you chị Dân. Yeah, it's có một cái khi muốn kind of add in as well is that you know, it's work like a business mindset is giống như chị Dân nói that it's actually you know, I think that you actually have to practice every single day, like even myself or even the leaders in the community in our online business, like
your mindset, they have to work on that every single day. But we built into that business mindset is that there is so much option if you actually know how to run a business, right? Having a business is really going to help is to actually help you manage your time more effectively, right? But again, there's everyone actually have their own choices, and obviously we all people ai mà đi làm cho someone else, right? We all have to do it. Like we have to have doctors, we have to have nurses, we have to have people that is actually working in order for the life to run, right? But what I'm trying to say here is that cái tư duy của mình is to a point where it's really up to the choices of us on how we actually want to transition. Like it's really up to each individual on what you truly want in life. And for me, like I see business as being it's a solution for families who are actually up to the stage where they want to transition to a business. They want to just move to a business to actually have more time with their family, or they want to have a backup plan, or they just want to work less hours, back to less hours, or they want more options, right? They just want more options to actually help help a little bit more in their in their family to build their income in another means. There's so many solutions that this business has offered to so many people, because we've seen it ourselves. We have doctors and nurses who actually came into the business and is very successful as well. And it's because they love what they do, but they wanted something else that they can transition because of them working so much long hours, and they want to transition to really spend more time with their family. That's why they feel like this online business is a solution for them. So each one of us will have a different mindset in a different perspective, but for me, I feel so important that if we can learn about having a business mindset, that will help you just build, like, creating more options for you, and how you can actually take risks, have the courage to take risks, right? Because nothing happens in our comfort zone. Nothing happens, if we don't take any risk, because then we'll stay in that comfortable zone, and then we'll be doing things over and over again, and the result will never change. Because if you're doing the thing same thing over and over again, then the results will be the same, right? So that's why if we're open to learning, we're open to having a business mindset, that really is going to open up your eyes and a different new perspective as well. And that's how it actually helped me in terms of me transitioning from an employee mindset to a business mindset, and how that can actually help me create more options for me and my family now, because of me taking that courage, right? Taking and being consistent and being coachable and keep on learning and keep on growing. So and then that doesn't happen overnight. Your mindset doesn't happen overnight, and your growth as well. So everything will take a little bit of practice, but that's where your little effort that you put in each day, it will build your growth and your transformation in the end. Okay. But có ai, chị Văn muốn bổ sung gì nữa không before we actually gonna finish up as well? Yep. Như những cái gì mà Kim nói đó, thì trước khi mà để mình có thể rèn luyện một cái tư duy kinh doanh á, thì các bạn cần phải cho mình một cái cơ hội để mình thoát khỏi cái vùng an toàn của bản thân mình trước đã. Mà để thoát khỏi cái vùng an toàn của bản thân mình á,
thì mình phải có những cái lý do vô cùng lớn, mình phải có những cái lý do của bản thân, của gia đình. Tại sao mình phải muốn thoát ra khỏi cái đó? Tại sao? Vì cái gì? Vì mình muốn thời gian, mình muốn tiền nhiều hơn, mình muốn đi du lịch nhiều hơn, mình muốn chăm sóc cho cha mẹ, mình muốn lo lắng cho con mình nhiều hơn, có thời gian nhiều hơn, hoặc là mình muốn đi du lịch mà không có lo, ví dụ vậy. Đã có rất là nhiều cái lý do của bạn, và mỗi một người, mỗi một gia đình sẽ có những cái hoàn cảnh lý do khác nhau, và mình sẽ phải phải mình sẽ phải nghĩ một cách sâu sắc về cái lý do to lớn đó để mà mình thay đổi, mình quyết định và mình muốn thay đổi. Cái điều đó nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều, nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cái cuộc sống của bạn, và cái bản thân của bạn sau đó. Bởi vậy mà khi mà chị em tụi mình ở đây thì chị em tụi mình đã nghĩ tức là tức là vào một thời điểm, cái thời điểm nó thích hợp và cái cơ duyên nó đến, thì tụi mình cứ đón bắt ngay, mình chụp ngay để mình không có mất đi qua cái cơ hội đó. Và mình chọn là ok, như Kim nói là rủi ro, nếu mà có rủi ro thì mình sẽ thử thách cái rủi ro đó để mình vượt qua chính mình, tức là mình ra khỏi cái vùng an toàn của bản thân mình trước đã, thì sau đó mình mới sẽ tiến tới được cái thành công như mình muốn. Tức là mình khao khát được cái gì, mình khao khát là mình phải đem cái khao khát đó, lớn đó, cái khao khát đó để mình hành động thì mới có được những cái mình muốn, hành động thì bạn mới có thể thành công. Còn nếu bạn sợ, bạn step back, bạn lùi bước thì bạn sẽ không bao giờ để tiến tới cái thành công, mà không bao giờ đạt được những cái điều mình mong muốn, mơ ước. Những cái mơ ước của mình sẽ không bao giờ thành hiện thực nếu mình không hành động. Cho nên là hãy hành động ngay khi mình có thể, và hãy nghĩ về những cái lý do to lớn của bạn trong cuộc sống của bạn, về gia đình của bạn, về bản thân của bạn, và về các con cái của bạn, cha mẹ, còn đó là gia đình lớn của mình và gia đình nhỏ của mình, để mình hành động, để mình đạt được những cái gì mình muốn. Yes. Thank you, Chị Young. Yeah, so if you have a big why, I believe and in wholeheartedly, I know you will know you will know how it works. You just have to take action, move forward, and fail forward. So don't be afraid to fail, because that's the only way you're gonna learn. Is you're gonna actually step into the unknown, take action each day, move forward, learn from those failures, learn from the mistakes. I'm not going to even say it's a failure. You learn from your little mistakes that you do along the way, and those are going to be your stepping stone to your success. So just keep on going and believe that, if it can happen to ordinary people like us, it can happen to you too. If we don't have two heads, or we're not, if we can do it, or if our leaders in our community that is an ordinary person that doesn't have any experience that can become very successful in this online business, you can learn the steps that you need to build that business mindset. And I'm not saying just about this online business, I'm talking about in life in general. If you have an opportunity to learn something, or you have an opportunity to go and learn about mindset, for each day, because one step at a time, it will make you more confident in taking more risk. And that risk, that you take is because of the life that you want to live, the life that you actually desire, and the life that you want for you and your family. You want to create a better future. It doesn't happen inside your comfort zone. So we're just gonna leave it here, guys. But thank you so much for tuning in or catching the replay later. Chị em chúng mình again will come up every fortnight, Wednesday 8 p.m. Sydney time, and we'll look forward to seeing you on the next talk show. And it's episode 42 in the next 42 in the next one. Yeah. 42. So 42. So xin chào mọi người. Have a good night and thank you, sisters.
Cảm Thank ơn you các bạn rất là chị. nhiều nha. Chúc ngủ ngon. Bye Bye. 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 Bye.